Bệnh viện Dã chiến của Việt Nam tại Sudan đã vinh dự được nhận huy chương vì sự nghiệp gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Đây là phần thưởng ý nghĩa nhằm tôn vinh những đóng góp bền bỉ, âm thầm mà cao cả của tập thể cán bộ, nhân viên bệnh viện trong hành trình thực hiện sứ mệnh tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 6 là đơn vị y tế thứ 6 Việt Nam cử đi làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình. Không chỉ đảm bảo chuyên môn nghiệp vụ, đội ngũ cán bộ bệnh viện còn tích cực tham gia các hoạt động dân sự, giáo dục sức khỏe và hỗ trợ cộng đồng sở tại, góp phần lan tỏa giá trị của hòa bình, lòng nhân ái và hình ảnh một Việt Nam nhân văn, kỷ luật, đáng tin cậy trong cộng đồng quốc tế.